là tận đâu? Trước là tất cả ở đây là có bao nhiêu thôn nhỉ? Trước là chắc một thôi, lâu quá rồi không nhớ rồi. Một thôn. Là sập từ trên đỉnh này xuống. Trên đỉnh này xuống. Anh là thuộc ở bản nào? Phiên Tỷ B đây này. Phiên Tỷ B. Vâng. Sập là trước là trên này có nhiều dân đúng không? Khu này ấy. Trên này không có. Không có thì có là cái khe nước xuống ấy. Khe nước xuống xong là dưới này là tập trung nhà dưới này. Tất cả là cái đất ở dưới này là toàn là đất sập ở trên xuống. này xuống. Thế là em hỏi một tí nữa là bây giờ hôm nay hỏi ông, ông bảo còn 2 nhà, không biết là nhà nào với nhà nào là thuộc Phiên Tỷ cũ nhỉ? Thuộc bản lý cũ. Có một cái nhà ở xa bên kia. Bên kia đối diện kia với một nhà nào nữa? Vâng. Một nhà nào nữa? Một nhà là chỉ có nhớ là phải có nhà này thôi. Thế bên kia là bây giờ thuộc thôn gì anh? Thôn Bản Lý mà. Vẫn là bản lý cũ đúng không? Vâng, bản lý cũ mà. Chỉ là khu này là họ không ở nữa mà họ chuyển sang cái xa bên kia. khu tái định cư nhỉ? Vâng. Trước là ở đây có nhà anh có nhớ? Ở đây không có. Chỉ dưới này. Dưới này thôi. Dưới suối này thôi đúng không? Và bàng ở dưới này thôi. Tôi nghe là ụp ở trên này. Vâng. Anh theo dõi vụ làng nủ thì mình cũng biết rồi đúng không? Chắc nó cũng tương tự đấy nhỉ? Vâng. Tương tự làng nủ ở bên Bảo Yên thôi. Là cái ngoài này có một nhà nữa. Một nhà nữa mà nhà này không bị gì. Vâng. Có bác bảo là chết 20 mấy người à? Chết thì không biết đếm rồi, nhiều lắm. Không biết đếm. Nhưng mà trước đấy là bản lý là có 14 nhà hả? Không là có mấy nhà không rõ mấy cả. Nhưng mà chết nhiều đúng không? Chết nhiều. Ngày xưa là bố em cũng được về đây hỗ trợ đào bới. Thế à? Nhưng mà lúc đấy em còn nhỏ thôi, lúc đấy em đang có 9 tuổi thôi. Anh chắc lớn tuổi hơn em rồi. Anh sinh năm bao nhiêu? 89. 89, thế thì anh nhớ rồi nhỉ? Lúc đấy là mình được nhớ rồi. Mười mấy tuổi lúc rồi. Cái suối kia bị trô vào cái nhà chứa ấy, các thầy cô ấy. Nhưng mà dạy anh vẫn lên đây hổ của nó đọc bữa ra cái thầy ấy mà. Cái thầy mà bị chôn đây đúng không? Trô vào trong nhà ấy. Một giáo viên là bị chôn chết ở đây luôn đúng không? Vâng. Đấy là câu chuyện của cách đấy 20 năm rồi nhỉ? Vâng. Lâu lắm rồi. Vâng. Không phải là cái bản này. Cả cái khu này ngày trước chắc là nó phẳng lì, đường đi thẳng từ đây ra kia nhỉ? Trước là ở dưới. Đường đi từ dưới. Đường mà đường bế thôi. Được tác. Từ lúc sạt là bây giờ mới mở đường đi từ đây vào đây. Vâng. Tại vì 20 năm thì bây giờ mọi thứ nó thay đổi hết. Trước là cái đường tắc ra Bạn Lề vào Bạn Lề cũng là đi đường tắc ở trên kia. Đi thẳng xuống. Đi thẳng. Đi theo suối khe kia. Lúc đấy chưa có đường to như này đâu đúng không? Chưa. Rồi em cảm ơn anh nhé. Vâng. Tại vì em cũng muốn tìm hiểu một chút, chia sẻ lại xem là như thế nào. Vâng, em cảm. Em phải đi hỏi mấy bác lớn tuổi mới biết được nhỉ? Vâng, em cảm ơn. Ok anh. Vâng. Đây bây giờ mình di chuyển lên đây thì sẽ thấy mọi người ạ. Cũng rất là vui là hôm nay gặp được một anh giai là người Phiên Tỷ B, tức nghĩa là ở gần đây, là người đã chứng kiến cái vụ sạt lở lịch sử. Đây thì cháu Hiệp chia sẻ lại thôi, nó cũng là một cái gợi nhớ lại lịch sử, bởi vì đây không phải là ai cũng biết và ai cũng còn nhớ những cái đau thương, những cái mất mát của bà con ở thôn này thì có lẽ là đã quá rõ ràng rồi. Đấy, không thể nào sánh bằng được. Xin lỗi bà con cũng như là quý khán giả. Rồi đặc biệt là những bác, những bạn, những anh chị ở làng Nủ. Chứ thực tế là năm 2004 thì ở địa bàn xã Du Tiến của Yên Minh cũng đã có một vụ đại hồng thủy lớn như thế này. Ở đây là một cái lòng chảo là sót lại của vụ sạt lở ngay cả khu trên này. Theo như chia sẻ là ngày xưa là nó vỡ từ trên này. Đây là một khe nước vào, nó vỡ từ trên này xuống, xong bắt đầu mới là ụp trôi hết bản làng dưới này. Đấy, theo như một bác cao tuổi đã từng làm cán bộ đây chia sẻ là 14 hộ dân, trong đó là chết 22 người. Và duy nhất còn sót lại bây giờ là 2 ngôi nhà của bản lý cũ. Còn bản lý mới thì đã được tái định cư và vẫn mang tên đấy, nhưng mà di chuyển sang bên kia rồi. Và những cái thông tin nó
cũng rất là lâu rồi, 20 năm rồi, do vậy là nó cũng không còn nhiều nữa. Tuy nhiên đây cũng là một cái câu chuyện rất là đau lòng đối với bà con ở Du Tiến nói riêng và bà con nhân dân Hà Giang nói chung. Không biết là video này cháu Hiệp chia sẻ lại thì có ảnh hưởng đến ai không, hay là có vấn đề gì không, nhưng mà cháu Hiệp muốn chia sẻ lại với tất cả mọi người 20 năm cho mọi người biết được rằng là sau 20 năm quay lại thì bản lý bây giờ nó như thế nào. Bản lý cũ ấy, còn bản lý mới thì nó đã là bản gọi là tái định cư thì không nói nữa, nó đương nhiên là nó tốt hơn rồi. Đấy, tuy nhiên thì ngày đấy thì cũng được hỗ trợ là nhà gỗ. Bây giờ thì bà con cũng đã xây dựng theo cái nếp truyền thống của người Tài rồi, là nhà xây bớt rồi, nhiều lên rồi. Có khu vực đồng bằng này là 100% là do sạt lở, do đất đá ở trên núi ụp xuống và bây giờ trở thành một cái bãi bằng, bãi bồi mà bà con canh tác như thế này này, mọi người này. Trận lũ quét giáng xuống bản Lý, xã Du Tiến, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang vào rạng sáng ngày 19 tháng 7 năm 2004. Đấy, chỉ trong vài giờ thì nước lũ đã cướp đi gần 40 sinh mạng. Đấy, thông tin chính xác ở trên báo Đảng Cộng sản Việt Nam, nó là báo Đảng Cộng sản, là cướp đi gần 40 sinh mạng, cuốn trôi và làm sập hoàn toàn 18 căn nhà cùng hàng nghìn gia súc. Nhiều đoạn đường bị sạt lở và ngập trong biển nước. Đấy. Theo như chia sẻ của bác Nguyễn Văn Bằng, nguyên bí thư Đảng ủy xã Du Tiến, thì là đó là một thảm họa kinh khủng nhất trong đời mà tôi phải chứng kiến. Rạng sáng 19 tháng 7 2004, khi còn đang nghỉ phép ở nhà để lo tang lễ cho cha, thì tôi nhận được tin dữ. Tôi cùng các lãnh đạo của huyện tức tốc vào xã và không tin vào mắt mình. Cả bản biến mất hoàn toàn, thay vào đó là một biển nước mênh mông. Những vạt núi đá ngày thường rêu phong đã bị sức mạnh của dòng nước bào mòn, trắng xóa, không khí tang thương bao trùm khắp nơi. Số người còn sống bị thương tích đầy mình và những giọt nước mắt dài lan dài. Đấy. Anh Nguyễn Văn Thiếu, đấy, bây giờ là thành chú Thiếu rồi, 34 tuổi. Đấy. Nhưng lưng còng như một ông lão 70. Tai nạn cách đây đã cướp đi sinh mạng của cha mẹ và 2 đứa con thơ. Đấy. Và đã khiến anh bị gãy chiếc xương sườn. Đấy. Rất là nhiều bài báo ở trên mạng thì đã chia sẻ về cái trận đại hồng thủy này. Mọi người có thể thấy là bên làng Nủ thì có anh Thới là mất tất cả các thành viên. Thì ở đây thì anh Hơi là mất 8 người. Tức là gia đình có 9 người thì mất 8 người. Đấy. Và trong một bài báo thì anh có chia sẻ là khi đêm ấy thì khi cả nhà đang ngon giấc thì tôi bỗng nghe thấy tiếng ầm ầm như bom nổ cùng tiếng kêu thất thanh của mọi người. Tôi vừa kịp chạy lên đồi xem có chuyện gì, khi nhìn xuống ngôi nhà cùng toàn bộ người thân đã bị chôn vùi trong dòng nước cùng đất đá. Xót nhất là con tôi chưa kịp chào đời cũng đã bị tử thần tước đi sự sống. Đấy. Gần như là bây giờ anh em mình quay trở lại thì chỉ còn là những cái hình ảnh rất là mới, Đông Yên Thưa. Và ông bao nhiêu tuổi rồi ông? Ông năm nay được 88. Rồi, thế là cây đa cây đề trong làng rồi đúng không? Nên là ông là người gốc ở Du Tiến hay là ông gốc bản lè? Người gốc ở bản lè. Bản lè, nhưng mà ra đây lập nghiệp với cả gia đình là buôn bán bên này. Sau khi nghỉ việc một cái thì trước ông làm cán bộ xã? Trước làm máy xã Du Già cơ. Ý là mình là nguyên là cán bộ đúng không? Ông nghỉ hưu rồi.
năm 97 chia tách Già Hữu Tiến thì lại vào Dạ vâng. làm trong này. Vâng, vâng. Ông vẫn còn rất là khỏe và đẹp lão nữa. Ông là nghỉ hưu. Đấy. Nghỉ hưu. Thế thì hôm nay cũng rất là hữu duyên được đèo ông đi lễ hội. Thế thì cháu là Hiệp, cháu ở Yên Minh. Vâng, cháu thì chuyên làm video nền tảng trên nền tảng số đấy. Ông có hay xem YouTube không? Ít khi xem lắm. Dạ vâng. Tại vì là cháu cũng ngày xưa thì cháu có lắng nghe ở đây một câu chuyện đấy, thì cháu hỏi ông không biết ông có tiện chia sẻ không? Năm 2000 mấy nhỉ, là ở ngay đây này ông có một trận là sạt lở cả làng đấy. 2004. Vâng. Ôi giời, số phận may, không may thì ông cũng trôi cái đợt đấy rồi. Dạ vâng, lúc đấy là vụ đấy là chính xác là ở cái làng này là mất bao nhiêu người không? Mất xóa ngay cả một cái làng. Xóa cả một cái làng luôn. Vâng. Là chết bao nhiêu người không? Đâu 24 người sao đấy. 24 người. Bây giờ trên báo vẫn có mà ông nhỉ? Vâng. Ngày trước là tại vì là cháu là người Yên Minh và ngày trước trực tiếp bố của cháu là được về đây hỗ trợ bà con. Nên là bây giờ cháu muốn xem là bố của cháu tên là gì? Bố cháu là Hà Văn An. Ngày xưa là dân công về đây để hỗ trợ, lúc đấy còn gói nắm xôi với cả ba lô lên đường như bộ đội ấy. Bởi vì là hôm đầu tiên nghe sạt lở vùi cả làng rồi thì hôm sau là ủy ban người ta huy động ấy, thì là tất cả thanh niên rồi là vẫn còn ấy là đi hỗ trợ hết. Bố cháu cũng ngay người Yên Minh à? Vâng, bố cháu người Yên Minh mà, bố cháu người Giấy ở Yên Minh mà. Vâng, ngày kia như cái điều như kiểu dân công ấy là chết 27 người hả ông? 22 sao đấy? 22 người. Là xóa sổ cả một bản làng luôn. Cả một cái làng. Ở ngay ủy ban đây đúng không? Ngay ủy ban vào trong lúc đấy cháu hỏi trước thì chỉ cho thì ở ngay cái khu ở trong này. Vâng. Bây giờ không biết bản đấy đã hồi phục hay là đã như thế nào rồi ông nhỉ? Sau lũ một cái là di chuyển xuống dưới kia. Di dân sang bên này hết rồi. Di xuống dưới kia. Thế bây giờ trên đấy là không ai ở nữa hả ông? Bây giờ mới có 2 hộ. 2 hộ. 2 hộ. Chắc là tầm đấy là bây giờ là được đúng 20 năm rồi ông nhỉ? Được 20 năm rồi. Đấy. Hiện tại là còn 2 hộ là ở trên đấy. Là chắc là lều trại đó chứ ông, hay là nhà ở chính? Nhà đấy, nhà chính. Ở đây là mình nhìn thấy đây ông nhỉ? Có. Nó ở ngay cạnh ủy ban lên một tí thôi đúng không? Ngay cạnh ủy ban lên vài phút, không đến 50 phút đâu. Đi vào trong nữa hả ông? Đi vào trong nữa là bản người Dao à? Không. Đi vào trong đấy đâu là một cái khu có mấy xóm nữa đấy. Nó còn có dân tộc Dao. Đợt đấy là cháu nghe thoáng được người ta kể thôi, còn thực tế nó là thiên tai, nó là do ông trời rồi. Nghe bảo là có một gia đình nào đấy ra suối bắt được con cá về ăn hả? Không. Cái đấy nó có đúng không? Nó phao tin thôi. Phao tin thôi. Có bắt được một con rắn. Bắt một con rắn. Rắn nhỏ thôi, xong mới phao tin là con rắn kia to, nhưng mà sau khi ăn thịt con rắn kia thì mới nó bị động đất, nhưng mới bị lú thế thôi. Nhưng mà nó là phao tin, nó không chính thức đâu. Nó là tin không chính thức đúng không? Nó là tam sao thất bản thôi. Còn thực tế là một trận đại hồng thủy là nước lớn quá nên là cuốn cả thôn đi đúng không? Đấy. Bây giờ là bà con thôn đấy là được di chuyển ra đằng sau ủy ban này rồi. Đường đi Du Già đấy hả ông? Nó đường đi Du Già đấy. Đợt đấy ông có công tác ở xã mình không hay là vẫn đang làm ở Du Già? Cái năm ấy là đúng nghỉ cái năm 2004. Dạ. Vừa mới nghỉ. Nghỉ thì ông Bằng ấy, Bằng ở Du Già. Ở Yên Minh xuống đấy. Có biết ông Bằng không?
Dạ, cháu chắc là không biết rồi, lớp Bây giờ làm bên cái gì ở ngay ở thị trấn đấy. dạ, lớp lớn tuổi thì chắc là cháu không biết. Ông là người ở làng Viềng. Và ở Viềng. Ừ. Và là mới vào đương nhiệm ở đây. Năm đấy thì đúng là lúc đấy nó chưa có mạng như bây giờ, nó không có Facebook mạnh như bây giờ, không thì chắc là vẫn có một vài thông tin. Bây giờ đọc ở trên báo thì nó chỉ là ngắn gọn thôi. Còn người trong cuộc thì mới là người hiểu biết rõ về nó. Lúc đấy cháu còn nhỏ, đến được 9 tuổi thì chỉ nhớ là bố là bảo với mẹ là lên đi dân công hỏa tuyến kiểu như vậy, hỗ trợ bà con du tuyến là bị sạt lở lũ cuốn cả làng. Cái đường bê tông bên phải đường mà khi mình đi qua cầu một tí lên đấy không nhỉ? Đi vào trong này đúng không? Vâng. Trên 22 người. Quá sợ, vùi lấp hoàn toàn trâu bò lợn gà. Lấp một anh giáo viên mới lên. Anh ấy là con một. Vâng. Bố là làm bên công an. Dạ vâng. Đang có người yêu. Là chết luôn hả ông? Chết lấp. Vâng. Lấp hẳn một cái lúc bây giờ cái lớp nhà lớp ấy là trường học. Vâng. Còn ở trên này. Vâng. Thì đêm hôm ấy là bị lấp, là sau cuối cùng là sáng hôm sau lấp hẳn cái cả dân quân nào, công an nào, bộ đội nào là phải bới 2 ngày mới thấy xác. Nó lấp dày lắm. Vâng. Mà cái trường học là nó là trường học 2 tầng. Vâng. Tầng đất với tầng trên. Là lấp đến tầng 2 luôn. Vâng. Nó sụp cái không sụp hẳn cả cái nhà đâu. Sụp tường vào. Sụp tường. Vâng. Nó lấp. Không đơn giản một chút nào. Nó như cái vụ làng nổ mới ở đây đấy ông nhỉ? Vâng, chẳng khác cái thế. Nó không khác gì luôn. Không khác gì như là làng đâu đấy. Vâng. Chẳng qua là đợt đấy là báo đài là nó chưa phát triển như bây giờ, nên là thông tin nó là hạn hẹp. Nhà nước mới cũng xuống cho không biết các cơ quan mới tập trung vào hỗ trợ làm, lúc bây giờ làm nhà gỗ thôi. Vâng. Xẻ gỗ làm nhà gỗ thôi. Vâng. Với hộ một cái chẳng khác hơn một cái túp liều thế thôi. Vâng. Thế là cái khu tái định cư bây giờ thì gọi là thôn gì hả ông? Khu tái định cư vẫn tên là Bản Lý. Vẫn là Bản Lý. Bản Lý. Vâng. Bản Lý, Bản Lè nhỉ? Đây là có vần một chút. Trời ơi. Lúc đấy mà cháu mà lớn hơn thì chắc cháu cũng vào đây để hỗ trợ. Tuy nhiên thì lúc đấy còn nhỏ quá. Thấm thoát đã 20 năm trôi qua rồi. Câu chuyện đấy bây giờ cháu nghĩ là trong ủy ban vẫn có một vài hình ảnh lưu niệm không nhỉ? Chắc là vẫn có đấy. Đêm hôm đấy ông ở chỗ cơ quan là đi nhà đứa em rẻ tức là Đồng Hao. Vâng. Tên ông là Nguyễn Văn Lưu. Vâng. Cũng là chủ tịch. Vâng. Thì hai anh em Đồng Hao cùng coi như chia tách, Du Già Du Tiến là hai anh em củng cố một cái xã mới ấy. Vâng. Ông ấy là trình độ thì không có đâu, nhưng mà được tín nhiệm đúng không? Có uy tín. Vâng, có uy tín. Nói đâu là dân nghe răm rắp. Vâng. Thế là cũng bị trôi. Vâng. Đêm hôm đấy. Vâng. Cả bà 2 đứa cháu. Vâng. Trôi cả gia đình, nhưng mà gọi là giàu có nhất ở cái làng ấy. Vâng. Thế đêm hôm ấy ông mới đi chơi vào nhà ông, và cái đứa em gì vợ của ông ấy bảo là anh Hẻ ơi, ngại đi thì ngủ đây, mai sẽ đi. Vâng. Cái lúc bây giờ không biết là như là nó lại thức tỉnh, bảo là thôi
anh phải đi ngủ cơ quan ở đây ngủ khó quá. Vâng. Thế là cố đi về cơ quan ngủ. Vâng. Lúc bây giờ cũng nghỉ rồi nhưng mà vẫn ăn nằm ở trong cơ quan. Vâng. Thế để mà là nếu mà ngủ ở trong nhà ông ấy thì cũng mất rồi. Tôi nghĩa là đợt đấy là ở chỗ ủy ban của Du Tiến bây giờ không? Hay là bên kia? Ủy ban Du Tiến bây giờ vẫn là như bây giờ đấy. Vâng. Tôi nghĩa là nó trôi nhiều đất đá đến tận đấy luôn cơ à? Đúng rồi đổ xuống như là một dòng suối ấy. Vâng. Đấy là mạn là tầm như chỗ nhà của ông bán hàng đấy là nó đã là ở cuối của cái cơn lũ rồi. Vâng. Mà nó vẫn vùi lấp, vẫn trôi nhà, trôi cửa. Vâng. Là đủ biết nó mạnh như thế nào rồi. Thế là cái trận đấy là nó phải kéo dài gần 1 cây số ông nhỉ? Vâng. Cái trận Làng Nủ thì mình xem ở trên vô tuyến thì thấy là nó cũng bắt nguồn từ trên núi và lượng đất đá nó đổ về là nó ùa vào cả một cái xóm. Đấy cái làng này hồi xưa ông thường đi với ông Lù là cơm đất còn ở đấy. Dạ. Anh em với, vừa củng cố là cơm nước cũng vào nhà ông Lù. Vâng. Mới đi ngắm ra ngoài sàn ngắm rồi bảo cái khe này sau này chắc sợ nước to nước lũ thì ập xuống thì sẽ lấp hẳn đây, nghĩ như thế Vâng. trước rồi. Thế là xảy ra thật. Cuối cùng là đâm ra là chạy nha như ý muốn là mình đoán trước. Vâng. Thế là nó là lúc mà nó mưa rào trước đấy nó có mưa mấy ngày trời không hay là không tối hôm nay độ 7-8 giờ mưa đêm vẫn không thấy gì mà vẫn chưa có vẫn hiện bình tượng thường. mưa gì. Đến 9 giờ là bắt đầu là có mưa xuống. Vâng. Mưa xuống là lúc bây giờ là càng khuya là càng nặng, càng khuya càng nặng. Vâng. Đấy. Rồi một lúc là thấy là trời đất ở chỗ nào cũng nổ ầm như vừa sấm sét như là vừa là nổ cái mìn đấy. Vâng. Ở các cái khe, ở các cái đồi núi là cứ từng phát. Sáng hôm sau là coi như là những người sống sót là chạy đi cái đồi ma ở đằng sau nhà y tế bây giờ đấy. Vâng. Thế nhìn càng sáng ra thì càng nhìn là các cái đồi núi ở các khắp nơi xung quanh là đều là đất đá nào là không có một cây cỏ nào. Vâng. Chọc hết. Tức nghĩa là nó sạt lở đỏ hết đồi luôn. Chọc hẳn cả cái đồi này xuống khắp xuống khe. Vâng. Đó là xuống làng ấy là lấp hết ấy. Vâng. Ôi giời, không thể tưởng tượng được. Quá là tang thương đúng không? Quá là đổ nát rồi là một những cái hình ảnh mà nó là quá xót xa rồi. Đấy. Bản đấy thì là người Tày là nhiều hả ông? Bản Lý là người Tày thôi. Vâng. Có một lúc bây giờ một số dân tộc Mông lác đác ở trên đồi. Vâng. Thế là cũng tương tự như Làng Nủ cũng đều là người Tày nhiều. Người Tày nhiều. Thế thì cái hai cái gia đình mà bây giờ còn trụ lại ở cái bản cũ đấy thì chắc là cũng là lớp cháu thôi, lớp con thôi chứ nhỉ ông nhỉ? Vâng, cũng lớp đàn con thôi. Vâng. Ở trên đấy cũng làm nông nghiệp hả ông? Nông nghiệp hết. Vâng. Quá là khổ. Ở bên Làng Nủ thì là chết hơn 40 người thì phải. Có những gia đình là mất hết ở bên Làng Nủ ấy. Còn bên này thì chắc là mỗi gia đình thì cứ đều là một người đấy ông nhỉ? Đợt đấy là ông có nhớ là có bao nhiêu hộ ở Làng Lý không? Làng Lý đâu có 14 hộ đó. 14 hộ mà chết 22 người cơ à? Vâng. Trời ơi.
đơn giản một chút nào. Vâng. Chỉ 14 Nhà ông này thế này. nhà ông này. Ông xuống đây hay là ông đi lễ hội luôn? Ông đi xuống đây. Vâng. Cái xe cổ cho cháu gửi đây cũng được mà. Vâng, để cháu xem là lễ hội nó ở tận đâu ông nhỉ? Vâng. Lễ hội thì ở dưới đám ruộng. Vâng. Bây giờ để cháu xuống dưới đây chơi. Ông để cháu mở cho. Ông cứ ngồi. Cảm ơn hai cháu. Vâng ạ. Cháu đi chơi đây.